Vì sao Pakistan, một đất nước không giàu có gì, lại sở hữu vũ khí hạt nhân, thứ mà chỉ vài quốc gia trên thế giới dám mơ tới? Làm thế nào họ tạo ra được thứ vũ khí đáng sợ này và kho hạt nhân của họ mạnh tới cỡ nào? Cuối cùng, hãy thử làm vài phép so sánh với gã khổng lồ bên cạnh Pakistan là Ấn Độ, xem họ đang đứng ở đâu. Trước tiên hãy nói một chút về Pakistan. Pakistan là một đất nước mà kinh tế không mạnh lắm. Năm 2024, thu nhập bình quân đầu người của họ chỉ khoảng nhỉnh 1.500 đô la Mỹ một người một năm, tức là thấp hơn nhiều so với mức trung bình của thế giới. Và con số này chỉ bằng khoảng 1/3 so với Việt Nam. Nói thẳng ra thì cuộc sống của người dân nơi đây không dễ dàng. Có những lúc người ta phải xếp hàng dài để chờ được mua những thực phẩm cơ bản, lạm phát thì cao, nợ công thì có và chính trị không phải lúc nào cũng ổn định. Vậy mà trong khi dân chúng còn đang lo cái ăn, cái mặc, Pakistan lại sở hữu một kho vũ khí hạt nhân khiến thế giới phải dè chừng. Để hiểu được chuyện này, chúng ta phải quay ngược thời gian, trở về với bối cảnh đầy mâu thuẫn của khu vực Nam Á. Pakistan không phải tự nhiên mà đổ tiền vào sử dụng vũ khí hạt nhân. Tất cả bắt nguồn từ một nỗi sợ hãi lớn lao, sợ bị hàng xóm Ấn Độ đè bẹp. Pakistan và Ấn Độ, hai nước này như anh em sinh đôi, tách ra từ thuộc địa Anh vào năm 1947, nhưng họ chẳng ưa nhau một chút nào. Hai bên đã đánh nhau mấy lần, chủ yếu vì tranh chấp vùng đất Kashmir. Đặc biệt, năm 1971 là một cú sốc lớn với Pakistan. Trong cuộc chiến với Ấn Độ, Pakistan đã thất bại và mất luôn Đông Pakistan, bây giờ chính là Bangladesh. Nỗi đau mất nửa đất nước khiến giới lãnh đạo Pakistan nghĩ rằng không thể để chuyện này xảy ra một lần nữa. Họ cần một thứ gì đó thật mạnh để bảo vệ mình. Rồi năm 1974, Ấn Độ làm cả thế giới choáng váng khi thử nghiệm thành công thiết bị hạt nhân hòa bình. Nghe thì nhẹ nhàng, nhưng thực chất thì đó cũng chính là bom hạt nhân mà thôi. Pakistan cảm thấy như bị dồn vào chân tường. Nếu Ấn Độ có bom hạt nhân, còn Pakistan thì không, điều gì sẽ ngăn Ấn Độ áp đảo hoàn toàn? Từ đây họ quyết định, dù nghèo, dù khó thì cũng phải có bom hạt nhân để tự vệ. Nhưng làm thế nào họ có được bom hạt nhân? Đây không phải là một công nghệ đơn giản. Câu chuyện này cũng không chỉ là khoa học khô khan mà còn có những tình tiết ly kỳ liên quan đến Pakistan. Trước hết hãy nói về quyết tâm của Pakistan. Sau thất bại vào năm 1971, Thủ tướng Zulfikar Ali Bhutto triệu tập một cuộc họp bí mật với các nhà khoa học hàng đầu vào đúng một năm sau. Ông nói một câu nổi tiếng: nếu Ấn Độ có bom, chúng ta cũng phải có bom, dù có phải ăn cỏ hay lá cây. Nghe thì hơi cực đoan, nhưng đó là lời thề thể hiện quyết tâm sắt đá. Bhutto muốn biến bom hạt nhân trở thành lá chắn để bảo vệ đất nước. Nhưng vấn đề là gì? Pakistan không có tiền, không có công nghệ và cũng chẳng có nhiều nhà khoa học giỏi về hạt nhân. Trong khi đó, Ấn Độ đã phát triển chương trình hạt nhân từ những năm 1950 và Pakistan gần như bắt đầu từ con số 0. Vậy làm sao để họ vượt qua được khó khăn này? Đây là lúc một nhân vật quan trọng bước vào câu chuyện, Abdul Qadir Khan, người được gọi là cha đẻ của bom hạt nhân Pakistan. Khan là một nhà khoa học luyện kim, từng làm việc tại một cơ sở nghiên cứu hạt nhân ở Hà Lan thuộc công ty Urenco. Nơi này sản xuất máy ly tâm, thiết bị cực kỳ quan trọng để làm dầu uranium, nguyên liệu chính cho bom hạt nhân. Công nghệ này vào thời điểm đó là bí mật tối cao và chỉ có vài nước nắm giữ. Năm 1974, khi nghe tin Ấn Độ thử bom, Khan đã viết thư cho Bhutto đề nghị mang kiến thức của mình về giúp Pakistan. Và đến năm 1975, Khan đột ngột bỏ việc ở Hà Lan, mang theo bản thiết kế máy ly tâm và danh sách các nhà cung cấp linh kiện. Nói thẳng ra, đây là một vụ đánh cắp công nghệ cực kỳ táo bạo. Khan trở thành người hùng của chương trình hạt nhân Pakistan. Ông được giao nhiệm vụ xây dựng một nhà máy làm dầu uranium ở Kahuta, gần thủ đô Islamabad. Nhưng để làm được, Pakistan cần mua linh kiện từ khắp nơi trên thế giới. Khan sử dụng một mạng lưới quốc tế, lén lút mua thiết bị từ châu Âu, Mỹ và Canada, thường qua các công ty bình phong để tránh bị phát hiện. Đây là một chiến dịch bí mật siêu tinh vi, vì Mỹ và phương Tây lúc đó cố ngăn chặn các nước có vũ khí hạt nhân. Ngoài ra, Pakistan còn nhận được sự giúp đỡ quan trọng từ Trung Quốc. Có thông tin cho rằng Trung Quốc đã cung cấp vật liệu hạt nhân và hỗ trợ kỹ thuật cho Pakistan, thậm chí còn chuyển thiết kế một đầu đạn hạt nhân vào những năm 1980. Dù Trung Quốc luôn phủ nhận, nhưng sự hỗ trợ này đã giúp Pakistan tiết kiệm rất nhiều thời gian và tiền bạc. Đến năm 1978, Pakistan sản xuất được uranium làm dầu. Năm 1984, họ có uranium cấp độ vũ khí để chế tạo bom. Đến năm 1988,
Pakistan tuyên bố họ đã có khả năng lắp ráp một quả bom hạt nhân. Và đến tháng 5 của năm 1998, khi Ấn Độ thử nghiệm 5 vụ nổ hạt nhân, Pakistan đáp trả bằng 6 vụ thử ở vùng đồi Roscoe thuộc tỉnh Balochistan. Cả thế giới sững sờ. Pakistan chính thức trở thành cường quốc hạt nhân dù họ vẫn là một nước nghèo. Điều đáng kinh ngạc là Pakistan làm được điều này với chi phí rất thấp. Theo một nhà khoa học Pakistan, vào những năm 1960, chương trình hạt nhân chỉ tốn khoảng 150 triệu đô la, rẻ hơn rất nhiều so với các chương trình của Mỹ hay Liên Xô. Lý do là vì thời đó, công nghệ hạt nhân chưa bị kiểm soát chặt chẽ và Pakistan tận dụng mọi kẽ hở để mua thiết bị giá rẻ. Giờ hãy nói về kho vũ khí hạt nhân của Pakistan. Người ta ước tính rằng Pakistan có khoảng 160 đến 170 đầu đạn hạt nhân. Nếu họ giữ tốc độ phát triển hiện tại, con số có thể tăng lên trong tương lai và dự đoán có thể đạt đến 200 hoặc 250 đầu đạn hạt nhân sau chỉ vài năm nữa. Nhưng không chỉ có số lượng, cách Pakistan sử dụng kho vũ khí này cũng là thứ khiến cả thế giới phải chú ý. Họ có một kế hoạch được gọi là răn đe toàn phổ. Nói đơn giản, họ sẵn sàng sử dụng bom hạt nhân ở mọi tình huống, từ tấn công các thành phố lớn của kẻ thù đến đánh vào quân đội trên chiến trường. Để làm được điều này, họ phát triển nhiều loại vũ khí và cách để phòng chúng. Trước tiên là Pakistan có tên lửa đạn đạo, ví dụ như là dòng tên lửa được mang tên là Shahin. Những tên lửa này có thể bắn xa từ 750 cây số đến tận 2750 cây số, đủ để vươn đến hầu hết những thành phố lớn của Ấn Độ, thậm chí cả những nơi xa xôi như là quần đảo Andaman. Họ còn có tên lửa chiến thuật tầm ngắn như là Nasser, chỉ bắn được 70 km nhưng mang đầu đạn hạt nhân nhỏ, dùng để ngăn chặn quân đội đối phương nếu như đối phương tấn công. Pakistan cũng có tên lửa hành trình như là Babur, có thể mang đầu đạn hạt nhân và bay thấp để tránh radar. Đây là loại vũ khí khiến đối thủ phải dè chừng. Ngoài ra, máy bay chiến đấu của họ như là F-16 và Miran được cải tiến để thả bom hạt nhân từ trên không. Trong tương lai, Pakistan còn muốn có tàu ngầm mang tên lửa hạt nhân để có thể tấn công từ dưới biển. Họ đã thử nghiệm một số tên lửa phóng từ tàu ngầm nhưng mà chưa hoàn thiện. Về sức mạnh, một quả bom hạt nhân của Pakistan có thể mạnh từ 5 cho đến 45 kiloton. Để bạn dễ hình dung, 1 kiloton sẽ tương ứng với 1.000 tấn thuốc nổ TNT. Một vụ nổ 45 kiloton có thể san phẳng một thành phố cỡ vừa, giết chết hàng chục nghìn người ngay lập tức. Nếu Pakistan và Ấn Độ đánh nhau bằng bom hạt nhân, chỉ cần mỗi bên dùng 100 cho đến 150 quả bom, có thể 50 cho đến 125 triệu người sẽ chết trong một tuần. Chưa hết, khói từ các vụ nổ có thể che ánh sáng mặt trời, làm trái đất lạnh đi vài độ, gây nạn đói cho hàng tỷ người. Đây là viễn cảnh đáng sợ mà không ai dám nghĩ đến. Nhưng điều khiến cả thế giới lo lắng không chỉ là sức mạnh của bom, mà còn là tình hình ở Pakistan. Đất nước này có nhiều nhóm khủng bố hoạt động và chính trị thì không ổn định. Người ta sợ rằng nếu chính phủ mất kiểm soát, bom hạt nhân có thể rơi vào tay những kẻ xấu. Pakistan nói rằng họ có hệ thống an ninh rất chặt, như tách đầu đạn khỏi tên lửa khi không dùng và có mã khóa đặc biệt. Nhưng với lịch sử bất ổn, như những vụ ám sát đã từng xuất hiện, ám sát với cựu thủ tướng Benjamin Bhutto vào năm 2007, thì nhiều người vẫn không yên tâm. Giờ hãy đặt Pakistan lên bàn cân với Ấn Độ, đối thủ số 1 của họ. Nếu so về kinh tế và quân sự, Ấn Độ vượt xa Pakistan. Quy mô của nền kinh tế Ấn Độ gấp hơn 10 lần quy mô của nền kinh tế Pakistan, và quân đội Ấn Độ tất nhiên là cũng đông hơn quân đội của Pakistan. Về kế hoạch sử dụng bom, Ấn Độ có chính sách gọi là không sử dụng trước. Họ nói chỉ dùng bom hạt nhân để trả đũa nếu bị tấn công trước. Mục tiêu của họ là gây thiệt hại lớn để răn đe kẻ thù. Trong khi đó, Pakistan không hứa sẽ dùng bom trước, đặc biệt là với Ấn Độ. Họ sẵn sàng dùng bom hạt nhân ngay cả trong những cuộc chiến thông thường để ngăn Ấn Độ tấn công mạnh. Cách tiếp cận này làm tăng nguy cơ chiến tranh hạt nhân, vì chỉ cần một hiểu lầm nhỏ, mọi thứ có thể leo thang nhanh chóng. Nhưng tổng thể, Ấn Độ mạnh hơn về kinh tế và quân sự thông thường. Họ có tiền để đầu tư vào phòng thủ tên lửa và công nghệ hiện đại, nhưng Pakistan lại khôn ngoan khi dùng bom hạt nhân như một lá chắn. Nhiều lần trong các cuộc khủng hoảng ở quá khứ, Pakistan khiến Ấn Độ phải kiềm chế vì sợ chiến tranh hạt nhân. Nói đơn giản, Ấn Độ là một gã khổng lồ, nhưng Pakistan là một kẻ nhỏ mà nguy hiểm và chắc chắn là không dễ để bị bắt nạt. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ sao về sức mạnh hạt nhân của Pakistan và sự vươn lên của đất nước này? Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.